Xin chào quý vị. Chào mừng quay trở lại kênh Trí Tuệ Phật Học. Đây là series Tonglen. Chớ và nhận tập 11. Tonglen và tánh không. Trong tập trước, series đã chạm tới mối liên hệ giữa Tonglen và tánh không. Lama Zopa Rinpoche chỉ ra rằng khi cái tôi được nhìn thấy là không cố định, pháp tứ cho và nhấn trở nên nhẹ nhàng và tự do hơn. Khi đi sâu hơn trên con đường Tonglen, có một điểm mà người từ sớm hay muốn cũng chạm tới. Đó là câu hỏi: ai là người đang nhân khổ? Ai là người đang chờ an lạc? Nếu không nhìn vào câu hỏi này, Tonglen vẫn có lợi ích, nhưng chưa đi tới tầng sâu nhất mà Phật Pháp muốn mở ra. Trong bài giảng, Đại Lama Zopa Rinpoche không nói nhiều về thuật ngữ, nhưng Ngài liên tục đưa người nghe quay về một điều rất căn bản: đừng bám quá chặt vào ý niệm về tôi. Và chính chỗ này, Tonglen gặp tánh không. Tánh không, nếu nói theo tiếng Phạn là Sunyata, nghĩa là không có tự tánh cố định. Nhưng Lama Zopa Rinpoche không giảng tánh, không như một khái niệm triết lý. Ngài nói về nó bằng cách chỉ thẳng vào trải nghiệm sống hàng ngày. Ngài từng nói: cái tôi mà con đang bảo vệ, tìm mãi cũng không thấy. Theo Ngài, con người đau khổ vì họ tin rằng có một cái tôi rất thật, rất chắc, đang bị tổn thương, đang bị đe dọa. Nhưng khi nhìn kỹ, cái tôi ấy chỉ là một tập hợp của thân, cảm xúc, ký ức và thói quen, luôn thay đổi từng phút giây. Trong Phật Pháp, tánh không không có nghĩa là không có gì tồn tại. Nó chỉ có nghĩa là mọi thứ không tồn tại theo cách mà ta vẫn nghĩ. Không có một cái tôi độc lập, đứng riêng một chỗ, tách rời khỏi người khác và hoàn cảnh. Tonglen, theo Lama Zopa Rinpoche, là một cách rất thực tế để chạm vào tánh không mà không cần suy luận. Khi thực hành cho và nhận, người tu bắt đầu thấy rằng ranh giới giữa khổ của tôi và khổ của người không còn rõ như trước. Ngài nói: khi con nhận khổ của người khác, cái tôi bắt đầu mở đi. Ban đầu, người thực hành Tonglen vẫn cảm thấy rất rõ: tôi đang nhận, tôi đang chờ. Nhưng khi thực hành lâu ngày, đặc biệt trong những lúc khổ đau mạnh, một điều lạ bắt đầu xuất hiện. Nỗi đau không còn mang nhãn của tôi quá rõ, nó chỉ là khổ đang hiện diện. Và chính khoảnh khắc ấy, tánh không không còn là khái niệm, mà trở thành trải nghiệm rất thật. Lama Zopa Rinpoche nhấn mạnh rằng nếu không có tánh không, Tonglen có thể trở thành một pháp tu rất nặng. Người tu dễ cảm thấy mình là người gánh khổ cho tất cả. Nhưng khi thấy được tánh không, người tu hiểu rằng không có ai thật sự gánh, và cũng không có khổ đau nào có tự tánh cố định để gánh. Ngài nói rất giản dị: không có ai để bị đè nặng. Trong Phật Pháp, tánh không không tách rời lòng bị. Trái lại, chính vì mọi thứ không cố định, nên chuyển hóa mới có thể xảy ra. Nếu cái tôi là một khối đặc không đổi, thì không có con đường tu. Nhưng vì nó không cố định, nên mỗi hơi thở Tonglen đều có khả năng mở ra tự do. Tonglen giúp người tu thấy rằng khổ đau không phải là tài sản riêng của bất kỳ ai. Nó sinh khởi do nhiều duyên, và cũng tan đi khi duyên đợi. Khi nhìn như vậy, tâm không còn chống cự khổ đau bằng sợ hãi, mà tiếp xúc với nó bằng sự tỉnh táo. Lama Zopa Rinpoche từng nói: khổ đau không đáng sợ, sự bám chặt mới đáng sợ. Khi người tự thực hành Tonglen với hiểu biết về tánh không, một điều rất quan trọng xảy ra: lòng bị trở nên nhẹ. Không còn là sự thương xót nặng nề, cũng không phải là cố gắng làm người tốt. Lòng bi lúc này giống như hơi thở, tự nhiên và không gắng sức. Trong đời sống, điều này thể hiện rất rõ. Người tu không còn phản ứng quá mạnh khi bị tổn thương. Không phải vì họ chai lì, mà vì không còn một cái tôi cũng để bị chậm như trước. Những điều từng làm đầu nay trôi qua nhanh hơn. Lama Zopa Rinpoche nhấn mạnh rằng không cần phải hiểu hết tánh không mới thực hành được Tonglen. Chỉ cần đừng bám chặt vào ý niệm tôi đang tu thì pháp tu đã đi đúng hướng. Ngài nói: càng buông cái tôi, Tonglen càng nhẹ. Kết lại tập 11,
Có thể nói rằng, Tonglen và tánh không phải là hai con đường song song. Tonglen dẫn người từ đi vào tánh không một cách rất đổi, rất thật. Và tánh không, khi được chạm tới, làm cho Tonglen không còn nặng, không còn căng, mà trở thành một dòng chảy tự nhiên của lòng bi và tự do. Từ đây, con đường cho và nhận không chỉ là phương pháp tu tập, mà trở thành một cách hiện diện giữa cuộc đời, nơi khổ đau không còn là điều cần trốn tránh, và cái tôi không còn là trung tâm tuyệt đối. Trong tập tiếp theo, series sẽ khép lại bằng một ngày sống với Tonglen, nơi pháp từ cho và nhận không còn là điều phải nhớ, mà trở thành một cách hiện diện tự nhiên giữa đời sống. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.